Hi các chị. Hello Stella. Sorry các chị, em tới chế một chút xíu. Tơi tả. Vừa mới nói chuyện với em gái xong, em gái em chuẩn bị ra trường, nhưng mà nó đang lo cái chuyện nó đi thực tập ấy, nên nộp hồ sơ mãi mà không thấy công ty nào trả lời, nên nó cũng sợ là lúc ra trường xong thì không tìm được việc làm. Đấy, em lại khổ quá, em lại chưa bao giờ đi thực tập nên không biết là cái việc mà xin thực tập có khó hay không. Với lại thời gian là thật sự là không biết là xin thực tập có hiệu quả hay không nữa, có tốt cho mình sau này hay không. Thực ra ấy, hồi chị đi học ở RMIT ấy, thì trường có cho cơ hội là đi thực tập. Trường có một danh sách sẵn các công ty có thể thực tập được, nhưng mà mình cũng có lựa chọn là hoặc là đi thực tập trong vòng 6 tháng hoặc là học 2 môn. Để trong vòng thời gian đó thì chị chọn đi học, tại vì đằng nào chị cũng đã có đi làm part time rồi trong lúc đi học rồi, cho nên chị không đi thực tập. Như chị thì là chị kiếm được công việc đầu tiên là qua đi thực tập đó, thực tập tại một công ty, và sau đấy là vô tình phát hiện ra là họ cũng đang trống cái vị trí khác, một cái vị trí khác không phải là cái vị trí lúc chị thực tập, nhưng mà nhờ mà mình thực tập ở đấy mình có mối quan hệ, mình có thông tin và họ cũng đã biết mình rồi. Công việc đầu tiên của chị là như thế, nên chị thấy là nó rất là cần thiết. Chị nghĩ là đúng đấy, tại vì là tùy nhá, như ví dụ hồi xưa chị cũng đi du học ở Hàn Quốc ấy, thì chị thấy các bạn ở bên đó rất là cạnh tranh, và ngay từ khi đại học thì nếu mà các bạn đề ra cái mục tiêu của mình là vào các công ty lớn, của công ty Big Four, thì các bạn ngay từ khi trong giảng đường đại học các bạn đã phải đi thực tập rồi ở McKinsey hoặc là Ernst Young, thì sau khi tốt nghiệp mới có hy vọng có thể vào được những cái công ty lớn như thế, chứ không phải không. Mà tại sao lại không đi thực tập, trong khi đấy là lúc mà mình có thể trải nghiệm và mình có thêm cái kinh nghiệm để tốt cho cái tương lai sau này của mình mà. Nhưng mà cái việc mà xin để vào thực tập ấy, em không biết là thật sự có khó hay không nữa. Tại vì có nghĩa là em nghĩ là rất là nhiều người ra trường và ai cũng cần đi xin thực tập trước khi ra trường, nên em không biết là như em gái em nói là nộp 10 công ty chẳng có công ty nào trả lời luôn, thậm chí còn không gửi email tự động luôn, đã nhận hồ sơ. Nên chị Hà lúc mà chị xin thực tập ấy thì chị cảm thấy khó hay không, và khó ở chỗ nào? Chính là tùy thuộc vào em tìm em xin vào công ty nào. Nếu mà em xin vào công ty kiểu mình phải tìm hiểu xem là lúc đấy công ty đó họ có nhu cầu thực tập hay không. Và thường là như chị nhá, thì chị không bao giờ đi search ở trên mạng xong rồi gửi apply như là mình một cách kiểu gọi là trực tiếp cả, mà chị thường là sẽ chọn cái cách là qua các mối quan hệ. Chị sẽ đi hỏi tất cả mọi người, kiểu gặp ai cũng hô lên là đây đang cần đi tìm thực tập trong lĩnh vực như này, nhờ mọi người giới thiệu. Và cứ nói như thế thì mọi người sẽ dần người ta cũng biết mình rồi mà, nên họ sẽ biết là mình sẽ phù hợp với kiểu dạng công ty như thế nào, mối quan hệ như thế nào, và mình lại còn có reference nữa. Mà 90% các công việc mà chị từng làm ấy, tất cả đều là do các mối quan hệ giới thiệu hết. Gần như là không có cái nào là trời ơi, CV chị có kỹ cả. năng kết nối giỏi thế. Nhưng mà cho em hỏi là chị nghĩ là bí kíp nào giúp chị tìm được một công việc vừa đúng lĩnh vực của chị nhá, vừa là mức lương mình chấp nhận được. Lúc mà chị tìm ý, chị đã biết là chắc chắn là chị muốn làm agency, cho nên chị chỉ tìm công ty agency mà thôi. Và công ty thì đương nhiên có cả những từ công ty to cho đến công ty nhỏ. Thì lúc mà viết CV ý, thì cho dù chị đi dạy tiếng Anh thì làm thế nào, chị viết thế nào đấy để cho nó trông có vẻ nó giống như agency. Mình hiểu là cái công ty mà mình đang nhắm vào họ đang cần cái gì, để mình sẽ làm cái CV cho nó tương ứng với cái tương ứng đấy. Nhưng tất nhiên là chị nghĩ là sẽ có lúc mình cũng thấy là rất là thử thách. Thực sự nói có nghĩa là thứ nhất là cái hồi mà chị tốt nghiệp là chị cũng không rõ ràng được như Hằng là tôi muốn làm agency. Hồi đấy thì mình cũng cảm thấy rất là bon chen, kiểu thích làm management trainee, Trang kiểu cho Pepsi, Trang Unilever, Trang tại hồi xưa các bạn làm rất là nhiều, thì đấy rất là ra mấy triệu, rất là oai. Thì hồi đấy đúng là rất là mông lung. Chị thực sự là chị đã fail management trainee của Pepsi. Hồi đó chị apply, chị qua hết cả vòng phỏng vấn rồi các thứ, chị vào đến tận vòng mà gọi là field day của nó, là đến khách sạn xong rồi làm workshop các thứ, và chị fail. Thì hồi đấy chị cực kỳ thất vọng luôn, rất là buồn, tại vì chị nghĩ là mình thua kém với các bạn. Nhưng mà sau đấy khi mà nhìn lại vào cái trải nghiệm đấy thì hóa ra là mình cũng không phù hợp với cái chương trình đó. Nghĩa là các bạn thích làm về marketing, kiểu gọi là trade marketing, làm về hàng hóa các thứ, và các bạn được rotate qua rất là nhiều cái vị trí khác nhau, thì cũng là rất là thú vị. Nhưng mà hồi đó thì ví dụ mình chỉ thích mỗi marketing thôi thì mình cũng không cần là bắt buộc là phải như thế. Và cuối cùng là sau đấy chị cũng tìm được một cái công việc làm chủ agency, đúng rồi, cũng làm về marketing thì cũng ok mà.
Nhưng mà cho em hỏi chút xíu là tại vì chị nói là chị thất bại sau khi buổi phỏng vấn ấy, thì ví dụ như là nhiều bạn cũng thế, sẽ đôi khi sẽ qua cái vòng kiểm tra hồ sơ và cũng sẽ qua vòng phỏng vấn với người tuyển dụng, nhưng mà sau đó thì không biết là kết quả như thế nào và cũng không biết là mình đã thất bại ở chỗ nào. Thì theo chị làm sao mà mình biết được feedback của người employer của mình? Muốn biết à? Hỏi. Nhưng mà hỏi ai? Tại vì mình là mới ra trường và đôi khi là có trăm bạn như mình này. Nếu mà bây giờ mình muốn thật sự cải thiện bản thân thì mình phải làm sao? Ví dụ như bình thường nhá, khi mà chị đi phỏng vấn ấy, trước hết là trong cái cuộc phỏng vấn thì khi mà mình đi ra ngoài mình không biết kết quả chính xác, nhưng mình cũng cảm nhận được là mình có làm tốt hay không, và cái phần nào có vẻ là họ ưng ý, phần họ không ưng ý, thì cái đấy là mình có cái sense của mình để tự cảm nhận. Và ngoài ra thì chị nghĩ là mình cứ cởi mở, mình hỏi họ là ví dụ như là em biết là hôm nay chị mới gặp em lần đầu tiên và em cũng không chắc là liệu em có được nhận hay không, nhưng mà em rất muốn xin một cái lời khuyên từ chị hoặc là một cái nhận xét từ chị là em có cái gì chưa tốt, cái gì có thể cải thiện. Thì chị nghĩ là một cái người mà có cái thái độ như thế thì chắc là không khó để nhận được một cái feedback. Mình cứ hỏi thôi à, nếu mà được thì được, không được thì cũng không sao cả mà. Phải hỏi chị Hằng ấy, tại vì là chị Hằng là giám đốc marketing đã hay gặp những bạn mới ra trường và muốn xin vào công ty của chị để làm việc cùng với chị. Thì khi mà chị thấy ví dụ một số bạn là đã qua phỏng vấn với chị nhưng mà chị cảm thấy là không hợp, thì nhưng mà họ lại xin, ví dụ như là họ muốn xin contact của chị để hỏi ý kiến, thì chị có ngại cái chuyện đó hay không, và chị đánh giá một người ứng viên như vậy như thế nào? Chị đối với tư cách là đã đi tuyển dụng nhất thì chị rất thích những người như vậy. Tại vì nói thẳng ra là sinh viên mới ra trường không có kỹ năng gì. Cho dù là có các bạn có đi làm mấy hoạt động đoàn hội, nó không đúng thực tế. Thế cho nên là bây giờ mình chỉ cần biết là thái độ của họ như thế nào. Đương nhiên là lúc mà nhìn CV thì nếu mà nhìn, thứ nhất là CV trông nó tử tế, trong trường cũng sạch sẽ đẹp đẽ, không sai chính tả, không linh tinh là được rồi. Thì và đương nhiên là công ty như vị trí chị đã có phải biết là vị trí này mình cần nhân viên như thế nào. Chị đã từng tuyển một bạn, có thể lúc phỏng vấn rất là nervous, rất là lo lắng, cũng nói cũng không rõ, nhưng mà chị biết là bạn ấy có một cái thái độ tốt, đó là bạn ấy hỏi. Bạn ấy có hỏi email và số điện thoại thì chị cho email, chị không muốn gọi điện thoại. Nhưng mà đấy, họ hỏi là sau này có gì có câu hỏi thêm em email hỏi chị được không? Ok. Đấy là một thái độ chủ động. Đúng rồi, có một thái độ chủ động. Tại vì nếu mà tất cả các bạn giống nhau thì thái độ chủ động tốt là một cái có thể sau này mình có thể kỹ năng có thể dạy được, có thể luyện được, nhưng mà thái độ thì không thể. Vậy thì nếu vậy thì em sẽ đi theo bước đi. Cái vòng đầu ấy, lúc mà nộp CV ấy, thì các chị thấy là cái điểm mà nên cải thiện cho các bạn mới ra trường là điều gì trong cái lúc mà nộp hồ sơ, là cái gọi là mistake phổ biến nhất? Thứ nhất là CV không đúng trọng tâm. Chị đã từng nhận được một cái CV dài 11 trang. Wow. Viết thế là không đọc quá tâm chứ. Lại hỏi đọc. Actually có đọc, tại vì là quá tò mò là tại sao lại viết được 11 trang đó. Em nghĩ là cuối cùng là có nhiều kinh nghiệm đến mức đấy không? Không, bạn ấy viết về tiểu sử đời bạn ấy. Okay. Đúng là bước 1 là bạn sinh ra ở Hà Nội, rồi bước 2 là bạn đi học ở trường mẫu giáo thế nào, bước 3 các thứ này kia. Bạn ấy nên đi làm á. Đúng rồi, bạn ấy rất là sáng tạo, nhưng mà đúng là nó không phù hợp với cái vị trí mà mình đang cần tuyển. Rồi các bạn mà để gửi ảnh ở trong CV để gửi selfie. Hoặc đứng cạnh cái cây, cái giếng ở gần nhà. Đó, cái đấy cũng hơi là kỳ quặc. Thứ ba nữa chị thấy cũng khá là hay nhận được, đấy chính là do các bạn gửi CV nhiều quá nên bị lẫn tên công ty. Cái này là khó Cái này nhận. không được, cái này chắc chắn là không rồi đấy. Vừa nhắc tới apply Pepsi mà lại ghi là Coca thì cũng chắc chắn. Có một lần là chị nhận được một cái CV nhá, tại vì hồi đấy đang tuyển cái vị trí là content creator. Trong cái body mail á, bạn cũng viết theo phong cách kiếm hiệp để thể hiện rõ chất riêng của mình và bạn thích cái điều đấy. Sau đấy bạn ấy còn inbox, bạn ấy còn nhắn tin riêng nói là chị ơi, chị nhớ gửi nguyên văn cái body mail này của em để cho mọi kiểu, ý là kiểu cái người tuyển ấy có thể kiểu nhận thấy được là cái phong cách riêng của em là như vậy. Nhưng mà cá nhân chị thì cảm thấy là cái đấy nó không có phù hợp, bởi vì trước khi mà bạn gửi một cái, cho dù bạn có làm cái hay đến mấy thì phải xem nó có phù hợp với cái công ty mà bạn đang tuyển hay bạn đang apply vào hay không. Đấy là cái có một cái sai đó, nhiều khi là mọi người làm cái CV rất là đẹp, rất là hay nhưng nó lại không phù hợp. Đã phỏng vấn xong hết rồi nhưng mà điều gì làm nhà tuyển dụng không tiếp tục với
ứng viên đó nữa. Tại vì thực ra vị trí chỉ có một, công ty thì họ biết rõ là họ cần những người như thế nào. Có thể là một cái suy nghĩ hơi bị sai, đó là mình chưa đủ kỹ năng, hoặc là mình nhiều kỹ năng quá. Không đúng, nó phải là phù hợp đúng với thời điểm đấy của công ty đó. Đôi khi mấy bạn rất là đang hào hứng nhưng mà có những điều mà mấy bạn làm sai, ví dụ như là không chuẩn bị tốt cho cái lời nói của mình. Cái việc mà thiếu sự chuẩn bị hoặc là có thể là quá lo lắng quên lời nói, thì không biết có những sai lầm gì mà các bạn hay làm không? Ngược lại với cái việc là quá lo lắng và tự ti ấy, là cái việc là tự tin quá. Có nhiều bạn mới ra trường thậm chí còn chưa có kinh nghiệm, chưa có gì nhưng mà lại đòi hỏi ngay từ cái lúc mới vào đã bảo là lương bao nhiêu, hoặc là em học trường này cho nên em phải em lương muốn một từ cái đấy. vị trí cao hơn, em đang đi tuyển để làm sale nhưng mà em muốn vị trí cao hơn, chị vị trí cao hơn, ok, sale trên tầng 5. Đấy, đúng. thì cái thái độ đấy là làm cho, chị nghĩ là sẽ làm cho nhà tuyển dụng rất là bị cái hành động là mất điểm ấy, mình ấn tượng rất là xấu. Chưa biết là bạn làm gì cho tôi nhưng bạn đã đòi hỏi rồi. Nhưng mà cho em hỏi thêm nữa là lúc mà mấy bạn mới ra trường ấy, giống như em gái em ấy, thật sự là không biết là khi mà tìm việc ấy có nên quan tâm tới lương hay không. Tại vì thật ra là các chị cũng biết rồi, đi học xong với nhiều bạn thì dĩ nhiên là cũng muốn tự hào về bản thân, và đôi khi cảm thấy là mình vừa nhận một cái job thực tập chỉ có 3 triệu thôi nhưng mà bạn khác lại được tới 10 triệu thì mình cũng cảm thấy tự ti hơn và cảm thấy không tin tưởng vào cái kỹ năng của mình nữa. Thì các chị có lời khuyên gì cho các bạn? Chị thấy là mình phải đi về long term á. Tức là ngay lúc đầu chị mới biết cái công việc full time của chị là 6 triệu học trường IMIT ra. Rất nhiều người nghĩ là IMIT là phải ra mấy chục triệu. Làm gì có chuyện đấy. Nhưng mà lúc ấy thì chị cũng hiểu là ok, tại vì mình cũng biết là cái kỹ năng của mình nó chưa đúng phù hợp với thực tế, thì mình đành chấp nhận như vậy. Nhưng muốn là ok, năm nay mình vào, đầu tiên mình vào 6 triệu nhưng mà sau đấy thì sau vòng 1 năm chị cũng gấp đôi lương của chị rồi, sau đó là tiếp tục mình tiếp đấy thì nó cũng chả ảnh hưởng mấy. Thực ra chị luôn luôn chú ý đến cái việc là mình sẽ phải đạt được cái gì. Mình không có làm tự nhiên mình đi làm những cái việc nó không nhằm một mục đích gì hết cả, mình không mang được cái giá trị gì đến. Nhưng mà thật ra lương thì chính là cái giai đoạn đầu thì cũng quá chú ý. Mình sẽ chú ý đến việc ví dụ ở môi trường này mình học được những cái gì, mình làm việc cùng với ai, nó sẽ định hình về cái tư duy của mình trong cái công việc như thế nào, thì đấy là những cái giá trị mình mang lại được. Còn lương thì nếu mà cao thì đương nhiên là tốt rồi. Nhưng mà các chị thấy là nếu mà ví dụ như là các bạn đã đi làm một thời gian đi và các bạn thấy là tự nhiên những gì mà mình đã từng học ấy nó lại không đúng với cái công việc mà mình đang làm, thì các bạn bắt đầu hoang mang, tại vì các bạn không biết là giờ phải đi con đường nào. Tại vì dù sao cũng đã đi học 5 năm nhưng mà lại thấy là công việc ví dụ như là giống như trợ lý giám đốc đi, lại không giống cái ngành mà mình đi học, thì các bạn có nên đổi việc hay không, hay là các bạn nên làm gì để biết được là bước tiếp theo của mình là gì? Nếu mà chị đổi luôn á. Vậy hả? Tại vì khi mà mình còn trẻ, mình còn có nhiều thời gian, thì tại sao mình không thay đổi nếu mình cảm thấy nó không phù hợp? Nếu mà cái suy nghĩ là mình tiếc những cái gì mình đã bỏ ra ấy, mình càng ở thêm vào đấy thì mình chỉ có mất thêm cái thời gian vào trong đó thôi, thì phải đổi liền. Và nếu mà mình chưa biết được là mình đổi xong mình đi tiếp như thế nào, hay là mình phải làm gì tiếp theo, mình thích cái gì, thì chẳng có cách nào khác ngoài cách thử cả. Mình phải thử rồi mình mới biết được. Tất nhiên là trước khi thử thì mình cũng phải suy nghĩ cho kỹ, chứ không phải là có 1000 thứ và thử hết mình không có đủ thời gian. Nhưng mà mình sẽ nghĩ xem là mình xem là có những cái lĩnh vực gì mà mình cảm thấy là mình có hứng thú, cái lĩnh vực gì mà mình cảm thấy mình có thể làm tốt, và tìm được cái điểm match ở giữa ở hai cái này. Với chị thì sau cái công ty đầu tiên ở agency thì chị thấy là công việc nó hay nhưng không phù hợp với mình nữa. Thì lúc đấy đúng là thực sự là rất là như kiểu bị hoang mang và mất định hướng ấy. Thế nên tự nhiên xách vali vào Sài Gòn, không có công việc, không có gì cả, để vào để Làm lại từ đầu, để tìm bản thân. nhưng mà khi mà vào thì nó có bị một cái push là bây giờ phải tìm công việc, nếu không thì chết đói. Thế là mới tự nhiên đến lúc đấy thì trong đầu thì không hiểu sao thông minh ra thì nghĩ là ok, mình biết là mình muốn là làm một công việc là năng động, nó liên quan đến yếu tố nước ngoài. Thế là cứ đi tìm công, và nếu mà tệ lắm thì lại đi làm công việc agency. Nếu mà để trong thời gian đấy thì chị đúng là apply như vậy. Thì đến lúc đấy apply xong thì mình lại có công việc, thì đổi 180 độ lại làm người khác.
Này, nhiều khi ấy mình cứ bị dồn vào đường cùng ấy, lúc đấy lại nảy ra nhiều ý tưởng. Đúng. Chắc là em sẽ đặt một câu hỏi nữa, là một câu hỏi rất là nhiều bạn thắc mắc. Sau một thời gian đi làm ấy thì các chị thấy là những kiến thức mà mình nhận ở đại học ấy thì thật sự có hỗ trợ mình cái lúc mà mình đi làm hay không? Tại vì đúng là lúc mà rơi trường thì cái gì mình cũng học hỏi mới, mọi thứ mới. Nhưng mà sau một thời gian các chị đi làm và bây giờ các chị nhìn lại là thời gian mình đã dành để đi học ở đại học thì kiến thức mình nhận là có thực tế hay không? Có hỗ trợ mình hay không? Chị nghĩ là một phần nào, tại vì đi học đại học thì bây giờ nhìn lại thì đúng là chị có 2 bằng, một bằng kinh tế, một bằng quản trị kinh doanh, chị học double major luôn. Bây giờ chị thực sự không nhớ gì hết về kinh tế. Chị chỉ biết vẽ supply với demand gặp nhau ở giữa, thế là hết. Kinh tế cá nhân. Đúng rồi, chính xác. Nhưng mà chị thì chị nghĩ là có những cái kỹ năng đúng là phải đi làm thì mình mới hiểu được. Nói rất đơn giản là cái công việc đầu tiên mà chị làm thì cái việc quan trọng nhất đấy là làm file Excel. Trời ơi, trong khoảng 3 tháng đầu tiên chị bị sếp chị chửi quá chừng luôn. Thực sự là mình cũng sai, nhưng mà sếp chị cũng khó tính nữa. Nhưng mà cũng rất là may là có một người sếp như thế để mình hoàn thiện hơn về cái kỹ năng đấy. Làm Excel này, rồi cách viết email, những cái thứ rất là đơn giản như thế. Đúng là trong trường học mình không được học, mình chỉ biết cách nghĩ thôi, mình biết cách giải quyết vấn đề. Nhưng mà để gọi là kỹ năng để khi hoàn thành được công việc thì đúng là đi làm mình cũng khá là bỡ ngỡ. Và như Diệu Anh vừa nói đó, là trong cái lúc mà mình đi học ấy là mình được học cái cách nghĩ. Nên chị thấy cái lúc mà mình đi học nó cũng rất là quan trọng. Đấy là cái môi trường đầu tiên ấy, mà mình được học những cái về kỹ năng làm việc nhóm như thế nào, kỹ năng thuyết trình như thế nào, kỹ năng phản biện như thế nào. Tất nhiên là cũng tùy vào cái môi trường mà mọi người học ấy, thì mỗi nơi nó sẽ khác nhau. Nhưng mà bây giờ chị nghĩ về cái quãng thời gian đi học ngày xưa ấy, tuy là thật sự là đúng là chữ thầy trả thầy, chẳng nhớ gì cả, kiến thức thì không nhớ, nhưng mà những kỹ năng là những cái mà nó cứ thấm vào mình hàng ngày ấy. Nên vẫn cảm thấy cái quãng thời gian này rất cần thiết. Em chắc là người duy nhất là may mắn nhất ấy, tại vì thật ra là dù là major của em là tài chính, nhưng mà thật sự là cái ngành này giúp em sử dụng Excel rất là nhanh. Thì em nghĩ là cái lúc mà em ra trường ấy, bản thân em còn không biết là em sẽ làm ở lĩnh vực nào. Tại vì lúc đó là ai cũng nghĩ là nếu mà học tài chính thì dĩ nhiên là phải đi làm ngân hàng hoặc là những cái quỹ. Nhưng mà thực tế là em đi vào ngành thương mại điện tử thì đúng lúc là kỹ năng của em lại rất cần cho công ty đó. Và em cũng nghĩ là may mắn là cái lúc mà đi học toàn lấy môn mà chuyên về Excel thôi. Đấy, nhưng mà em nghĩ là các bạn không nên quá tập trung vào cái chuyện mà chuyên môn của mình, chuyên ngành của mình là gì đâu. Có khi lại duyên sẽ tự tới và nghề sẽ chọn mình. Đấy. Những cái hoạt động kiểu như cái lớp hướng nghiệp ấy, nhưng mà nó rất là kiểu ở trên thầy đọc cho chết ấy, nên là thực sự chẳng thấy nó có tác dụng gì hết cả. Nhưng mà nếu như mà có thêm những cái lớp để cho các bạn gọi là tự tìm hiểu bản thân này, những cái workshop hay những cái hoạt động hay gì đó để cho mọi người tìm hiểu bản thân, tìm hiểu xem là mình thích cái gì, mình phù hợp với khả năng gì, thì nó sẽ dễ đưa ra quyết định hơn ấy. Tất nhiên là khi mình còn trẻ thì mình nghĩ một đằng, sau này có thể mình sẽ thay đổi, nhưng mà cái khả năng mà để mình tìm được cái thứ mình thích, mình biết là mình thích cái gì nó sẽ cao hơn. Thì hiện giờ em thấy là có rất là nhiều suy nghĩ khá là phổ biến với giới trẻ và mới ra trường ấy. Thì em muốn chơi trò chơi với các chị là true and false. Em sẽ đưa một câu phổ biến và các chị sẽ quyết định là nếu mà true thì hãy bấm like, và nếu mà false thì dislike. Dựa trên kinh nghiệm bản thân đấy nhá. Đúng rồi, dựa vào kinh nghiệm cá nhân thôi. Do ở đây các chị đã từng đi du học rồi, nên em nghĩ là nhiều bạn sẽ nghĩ là những bạn đi du học sẽ được lương cao. True and false. Tại sao chị Diệu Anh lại nghĩ là đúng? Thực ra là chị nghĩ đúng, nó không phải do là chuyện bằng cấp hay là mình đi du học nước ngoài các thứ, thì nghe nó có vẻ oai mà các công ty họ đâm đầu vào họ cho mình lương cao. Nhưng mà chị phải nói là trong quá trình tuyển dụng và phỏng vấn với các bạn mà đi nước ngoài về ấy, thì chị phải nói là cái kỹ năng trình bày và kỹ năng thể hiện bản thân của các bạn khá là tốt. Nên là thường là các bạn sẽ được offer các công việc cũng tốt hơn. Và bên cạnh đấy thì chị thấy là ví dụ như mọi người cũng có chia sẻ là ở các trường quốc tế thì họ hay có các cái workshop về cách nộp đơn, cách phỏng vấn, rồi họ có danh sách các cái công ty partner để có thể xin việc á. Thì chị nghĩ cái đấy nó là một cái đà tốt đoạn đầu. Thì gọi là cái khả năng mà mình nhận được lương cao, công việc tốt hoặc là một cái công ty nó lớn hơn thì nó cao hơn. Còn tất nhiên là cái kinh nghiệm của mình
mình có nắm bắt được cái cơ hội được trao cho mình không thì nó lại là chuyện khác. Chị thấy Diệu Anh nói đúng, mà chị nghĩ là cái việc mà đi du học nó không phải là cái lý do mà bắt buộc khiến cho mọi người được cái mức lương cao. Nhiều khi là đi du học về nhưng mà ví dụ như là mình không biết tìm cái công việc ở đâu, mình yêu thích cái công việc gì, xong mình apply vào một cái công ty mà cái budget của họ chỉ có chừng đó thôi, họ cũng không thể nào trả cho mình lương cao được thật. Em không biết là bây giờ còn suy nghĩ này có phổ biến hay không nhé, nhưng mà chị dựa vào kinh nghiệm của em thôi ấy, khoảng cái lúc mà em mới về Việt Nam ấy thì có suy nghĩ là để vào một công ty lớn của Việt Nam phải cho thêm tiền cho nhà tuyển dụng hoặc là cho những người trong công ty, điều đó đúng hay không? Không, chị không có kinh nghiệm để xin việc ở những chỗ có yếu tố nhà nước nhé, thì chị không rõ ở đấy, nghe không rõ lắm. Thì nhưng mà các công ty tư nhân thì chị thấy thường là không, họ sẽ dựa nhiều vào cái CV của mình, cái biểu hiện của mình khi mà đi phỏng vấn, những yếu tố như thế, chứ chị chưa gặp trường hợp nào là phải đưa tiền cả. Tại vì có một số công ty tư nhân người ta vẫn chạy theo một cái gọi là mô hình công ty gia đình chẳng hạn, thì là họ có thứ hạng rồi, họ có cái cách mà làm việc riêng của họ. Đấy, thì cái này thứ nhất là mình phải biết contact, mình biết network, biết ai để xin ý, chứ không phải tự nhiên đưa tiền người ta cho vào. Đúng. Thì em nghĩ là cái phần này nó vẫn có. Đúng là cũng nghĩ như vậy, tức là không phải tự nhiên mà mình muốn đưa tiền cũng có người nhận. Thế về nó cũng là có mối quan hệ sẵn rồi, và cũng có thể cái việc đưa tiền nó không phải là tiền mặt mà nó là những cái khác. Đúng, công nhận con phải tự thôi, con nên phải là tự làm. rất xác định. Em nghĩ là cái câu hỏi cuối cùng ấy, suy nghĩ của nhiều bạn trẻ ấy, sẽ dựa vào công ty càng lớn thì lương càng cao, điều đó có đúng hay không? Điều đó đúng hay không? Tại vì đúng là nhiều bạn em đã gặp ấy thì sẽ khi mà vào phỏng vấn ấy thì ai cũng sẽ nhìn vào mô hình kinh doanh, và ô tô là nếu mà cứ 500 nhân viên trở lên là ngay lập tức là sẽ có quỹ rất là lớn, và công ty đang làm ăn rất là tốt, cho nên cái chuyện lương là không phải vấn đề. Đó, thì các chị thấy tại sao lại các bạn nghĩ như thế, hoặc là điều đó có đúng hay không? Chính là cái suy nghĩ này nó đúng là nó phổ biến thật, nhưng mà cũng tùy thôi công ty lớn nhưng mà apply vào vị trí nào, rồi cái khả năng điêu lương của mình như thế nào, với cả nó quan trọng nữa là có cả thời điểm nữa. Ví dụ lúc đấy họ rất cần người, họ có thể sẵn sàng là trả một cái mức lương nó cao hơn một chút để có người, nhưng mà cái lúc mà nếu mà mình apply vào thời điểm họ còn đầy đủ rồi, hoặc là có cũng được, không có cũng không sao, thì nó sẽ khó hơn. Cá nhân em thì đã nhìn thấy các công ty rất lớn, quốc tế luôn á, nói thật ra là Big Four chẳng hạn, thì họ biết là họ có quyền để họ điều, và họ biết là người ta muốn làm việc của họ, đúng rồi, làm việc ở chỗ họ ít nhất là trong vòng 2 năm đầu, và sau đấy thì gọi là CV quá đẹp để có thể apply tất cả mọi nơi khác. Thế nên là có rất là nhiều bạn cũng sẵn sàng là trong 2 năm đầu chỉ làm lương dưới 10 triệu thôi, dù công việc khủng khiếp rất là nặng và rất là stress. Nhưng mà cái đấy nó là cái đánh đổi, và sau đấy đúng là các bạn rất là thành công sau đó, không vấn đề gì cả. Nhưng mà em nghĩ là không nên nghĩ lầm tưởng là ok, công ty cứ thật to thì sẽ lương cao. Đúng rồi, mà công ty lớn thì họ có một cái structure rõ ràng lắm. Tức là ở tầng này lương Là ở có mức này có không hết, không thể nào vượt. Không thể nào vượt, nếu mà còn start up thì công ty nó nhỏ, muốn thế nào thì thế đấy. Thôi để kết thúc discussion ngày hôm nay thì các chị có lời khuyên nào lớn nhất cho các bạn đang xin việc và đã thất bại nhiều lần trong cái việc đó? Chị nghĩ là luôn là có một thái độ tích cực. Không được thì thôi làm lại, không được thì thôi làm một cái mới. Thật sự thì không dám khuyên, nhưng mà đây là cái kinh nghiệm cá nhân và cái suy nghĩ của mình. Thì lúc nào chị cũng nghĩ là coi thất bại là một cái chuyện bình thường, ai cũng sẽ có thất bại hết cả, và hãy nhìn nó là một cái cơ hội. Nghĩa là khi mà mình thất bại thì mình sẽ học hỏi được một cái điều gì đấy, hãy nhìn xem mình đã học được cái gì, và sau đấy mình rút kinh nghiệm. Quan trọng là cái tương lai mình sẽ tiếp tục làm tiếp như nào, chứ đừng nhìn vào những cái tiêu cực của nó. Chị thì chị cũng không có lời khuyên gì đâu, tại vì chị thấy là bây giờ các bạn cũng khá là năng động. Có nghĩa là sau khi tốt nghiệp không phải ai cũng gọi là đâm vào các công ty thật lớn, hoặc là đi gửi thật là nhiều CV để cố gắng có một công việc văn phòng. Rất là nhiều bạn có thể tự làm startup, có thể tự đi kinh doanh
cá nhân. Nên là mình nghĩ là tất cả những option đấy đều ok cả. Có thể là ban đầu ba mẹ sẽ không hiểu là không biết là đi làm gì thế nhỉ. Nhưng mà quan trọng là mình thấy mình vui và mình có cái thu nhập để tự nuôi sống bản thân là ok rồi. Chắc là lời của em là chỉ đơn giản thôi là để chuẩn bị tốt hơn ấy, cứ bắt đầu làm từ lúc mà còn đi học ấy. Tại vì em nghĩ là lúc mà mình đi học rất là nhiều thời gian. Cái thời gian đó mình có thể đi volunteer, mình tham gia những cái workshop, mình gặp gỡ nhiều người mới. Thì chính cái thời gian đó sẽ giúp mình tìm hiểu bản thân là mình muốn gì và mình tìm công ty nào phù hợp với mình. Đây là những chia sẻ dựa trên kinh nghiệm cá nhân của bọn mình. Thì cũng rất mong có thể nghe được những cái ý kiến của các bạn. Và nếu như mà mọi người thích chương trình này thì đừng quên like hoặc là subscribe cho tụi mình nhé. Bye bye. Bye bye.